Xòe sắc ốc của dân tộc Thái ở Yên Châu, Sơn La không chỉ là điệu múa mà còn là biểu tượng văn hóa Tây Bắc. Biên đạo Thu Hồng đã sáng tạo tác phẩm Xà Lạc Gấu, Suối Đọt Mùa Ốc dựa trên điệu xòe này. Sắc ốc gợi nhớ hoạt động lao động, nhặt ốc, rửa ốc, mò ốc, chứa đựng ý nghĩa sâu sắc, tái hiện cử chỉ lao động, thể hiện khát vọng mùa màng bội thu và cuộc sống ấm no. Điệu múa đề cao sự khéo léo, tỉ mỉ, kiên nhẫn, đồng thời ca ngợi thiên nhiên và lòng biết ơn nguồn nước, khẳng định sự gắn kết giữa con người, lao động và đất mẹ bao dung. Thank you.